lecture of the sutra. We have another 50 slides to go. So at the rate we're going, judging by the speed in the past, I should take another year or so. Because usually in past sometimes we would stuck discussing this the principle of the sutra on just two slides. I mean two lines of the slides. All right. So here we are. I want to remind you the context of the text. The sutra. This is section 29 of the sutra. It's way at the end of it. Section where the Buddha now teaches the Bodhisattvas. He says that Shubhuti, if someone were to say the Tathagata either comes or goes, either sits or lies down, that person would not understand the meaning of my teaching. And why? The Tathagata does not come from anywhere, nor does he go anywhere. Therefore, he's called the Tathagata. Shubhuti, 若有人言如来者，如来若来若去，若去若坐若卧，世人不解我所说义。而以如来者，无所总来，无所总去，vô minh如来. Chú Bồ Đề nó không phải nói Như Lai học đến, học đi, học ngồi, học nằm, người này không hiểu nghĩa lời ta thuyết. Tại sao Như Lai không từ đâu đến, không đi đâu cả, nên gọi là Như Lai. Okay, now we started discussing this about a month ago, and we stopped at slide. This is a slide we're supposed to be continuing from, slide 782. I went over the lecture today. Actually, today we're not supposed to have a lecture, but since we ate such a good lunch, I feel guilty. I asked, is there a lecture today? And they asked me, is there a lecture today? I said, no. So they said, yes, we'd like to have a lecture. And I said, in that case, I have to stop eating and just save myself from the lecture. Okay, 782. Wait, I'm behind. Why is that? Some people can see the Buddhas, and some people don't. Okay. It's because when our mind is pure, He comes to us. Tại sao con người có thể thấy được Phật, con người không thấy được Phật? Tại vì khi cái tâm quý vị mà thanh tịnh thì Đức Phật sẽ đến với quý vị. In contrast, the mind is impure. He disappears, you cannot see. Ngược lại, khi tâm quý vị nó bất tịnh thì quý vị không thể thấy Phật được, hoặc là Ngài biến mất. Okay. So I asked you, has anyone seen the Buddha? Mẹ hỏi quý vị, ai thấy Phật chưa? Has anyone seen the Buddha in your years of cultivation? Has anyone seen the Buddha? Những người mà đã tu nghiên cứu Phật pháp từ lâu rồi, cho hỏi theo quý vị thấy được Phật chưa? Raise your hand those who seen the Buddha. Oh, no one? Thầy có thể tường xả có bị sụp phải. Tại sao thầy thường phải xả? Lúc đó con vẫn nằm ngủ, con thấy tường nó vân va. Lúc nào? Cơ hội nào? Nhớ lúc nào? Tường va là Phật A Di Đà, Phật là A Di Đà, hay là Phật Thích Ca? Nằm là ngồi. Okay. Travis says that he also raised his hand and he says, I saw the Buddha. I said, how? He says, he dreamt of the Buddha, golden, very, very bright. And I said, when? It was about a month ago.
Okay? Anyone else? To dream, you know, the Buddhist teaching said to dream of the Buddha is very, very auspicious. Kinh Phật nói, sách Phật nói, có thể mà thấy được mơ được Phật là một chuyện rất là các thứ. Yes, Vicky. That's really cool. What are dreams? What is a dream? A dream is when you sleep, I think. Yes. How do you know if it's a false thinking? It's not false thinking. How do you know it's false? It's not false thinking. Not wishful. It's not wishful thinking. Because I believe it's not wishful thinking because I did wishful thinking and the Buddha never appeared for me. It's wishful thinking when you demand it, when you ask for it, when you wish for it. Usually these apparitions appear because in the least when you least expect it. Thì thường cái này cũng vào vọng tưởng, tại vì cái gì mà áo ước mà thấy Phật này nọ thì chưa chắc Phật hiện ra. Cái đó gọi là tham lam, gọi là mơ mộng viển vông. Mình thấy được Phật ngồi nhiên hiện ra trong duyên, hiện ra chứ không thể nào mình tính toán được. Okay? Yes. Go ahead. Nói được chứ. Tự nhiên, I mean, this is a Dharma discussion. We're supposed to share what we share our thoughts. It's not to prove or trying to show off. This is not one-upmanship and trying to brag. Okay? It's about sharing. And that's all it's about. The Dharma is about sharing. Mahayana teaching, as I see, it's about sharing your personal experience, your understanding. We're not trying to prove anything. Mình có mình chia sẻ, chứ không phải mình đứng đây để mình khoe khoang hoặc là chứng minh cái gì hết. Yes. Sao? In the past, she didn't know Buddhism. Làm cái công việc rất là nhiều, rất là khổ. Cái tự nhiên mình không biết chỉ đạo. Thấy nhớ là phải làm. Có ăn cái này kia tự nhiên mình không ra làm cái gì. Tự nhiên cái có cái học. A Di Đà. Sao biết A Di Đà? Không biết tôi biết A Di Đà, tôi biết cái người Phật đó. Nó xa nó chiếu tới mà cái màu cái kiểu như là màu vàng. She says that years ago she worked very hard. She they came here to this country and with nothing. And I think they both people đó chạy nạn có đây không? Đi tàu có đây không? Không như lúc mà đó là chạy nạn có đây không? Ở Việt Nam chạy nạn có đây. They came she came from Vietnam and by boat, right? But chạy tàu qua là sao? Đi tàu là sao để qua đây được? Làm sao mà qua xứ này? Mà làm sao qua xứ Mỹ? Hả? Okay, she escaped by boat to this country, and they worked very hard. She worked very hard. She labored to make ends meet and to build her American dream, and that's all she did. This is a story of many immigrants, by the way, when they came here and they worked so hard, and. So she worked very hard, and that's all she knew. She knew she just work. And then one day she had this false thought. She says, I wish there could be a place where I don't have to work anymore. I don't have to work for a living. That would be so nice. And all of a sudden she saw a statue, a golden Buddha statue
shining light upon her, from afar, shining light upon her. And she says, as a statue of Amitabha Buddha, I immediately asked, I said, how do you know it's Amitabha Buddha? She said, I didn't know. And then she started going to the temple. She saw all kinds of Buddha statues. They're all different. She couldn't tell the difference. And then she went to see 10,000 Buddhas. And sao? And so she went to many temples. She saw many Buddha statues. And one day she went to CDTV, see the 10,000 Buddhas. And she walked around and she saw a Buddha statue that appeared in her dream. Ở đâu vậy? Ở cái vùng nào? Tường nào? Ở cái tường chỗ nào? Đi ra chỗ nào hả? And so she said she saw a Buddha Buddha statue of Amitabha, and I said, wait a minute, Amitabha Buddha, where? We're in CCTV. And she says, and she opened some kind of book, and she saw that picture right there. Rồi sao nữa? So then she says, wow, that's Amitabha Buddha. It must that's it. He does exist. So she was working away, and then suddenly, as they had this false thought of, I would wish there is a country where I don't have to work like this. I don't have to suffer like this. I don't need to work for a living. Okay, she doesn't know even what cultivation is. I don't want to work. I'm fed up with work. and that only means that she suffers so much from working. That's enough. This is too much suffering. And the Buddha statue keep on coming close to her face and shining light upon her. That's why she could not forget that picture, that statue, and she saw her again in the book. Have you seen the Buddha yet? Not yet. See? Yes. Cái sao nữa? And that's why ever since and the funny thing about her is that when people talk about Amitabha Buddha, she believes there's such a Buddha exists. Okay. Rất là hay. That's very nice. Okay. Anyone else? Usually the Buddhas appear to you, whether in the flesh or in the dreams. It's in order to help deepen your faith. Rất nhiều khi Đức Phật hay Bồ Tát mới hiện ra trong cái giấc mơ quý vị, trong cái hoặc là thành thân để giúp phát triển cái lòng tin của quý vị. The Shami, one of the Shami who Vietnamese Shami who's going to the temple right now, waiting for full ordination. He dreamt of Amitabha Buddha when he was in labor camp, Vietnamese labor camp, where you're supposed to go and die.
Như cái ông thầy hiền trì, ông đang qua chùa khác để mà đợi thọ của trúc giới, là ông đã trong cái chết đó, thì ông chỉ còn mơ thấy Phật A Di Đà thôi. In the midst of death, in the midst of impending death, no way out. That's when he says, I believe in Amitabha Buddha. This is the only way out for me. Okay, because I don't want to die. I'm expected to die. Tại lúc đó vào cái trại đó, là cái trại là đợi chết thôi. Okay, thành ra ông nói bây giờ cái cuộc đời mình chỉ còn cái hy vọng cuối cùng là A Di Đà Phật. Ông bắt cái lòng tin. And that's why when he put all his faith into Amitabha Buddha and recited his name 10 times a day only, as instructed in that book. Và chỉ niệm Phật A Di Đà 10 lần thôi, theo cái kinh dạy chữ đó thôi. Sách này dạy 10 lần là được bản sách. Thành ra một ngày chỉ dạy chỉ niệm 10 lần. Every day he used exactly, he said 10 times, that's it. And he said, I recite 10 times, now I'm guaranteed of rebirth to the pyramid. I don't have to worry about death anymore. I don't have to be afraid of death anymore. Ông chỉ theo cái lời của cái sách nó dạy, sách Tịnh Độ dạy, chỉ nói là chỉ cần niệm Phật 10 lần thôi là xong. Thành một ngày chỉ niệm Phật đúng 10 lần thôi, không có hơn, không có bớt. So he placed all his faith in this 10 recitation. Niệm Phật chỉ đúng 10 lần thôi, nó ngừng lại. So every day he says, I can look forward to it, to recite it 10 times, to assure my rebirth. So sao thôi đi, mỗi ngày chỉ tới giờ đó niệm đủ 10 lần để mà lo cái chuyện vãng sanh. Okay. And one day he lied down in his dream. He saw Amitabha Buddha coming over. Trong đêm kia, okay, ngủ thì thấy Phật A Di Đà tới, hiện trong mơ, ôm lấy cái y khoan, with Amitabha, with his sash here, his Amitabha sash, draping over him. Okay, and that's when he says, "That's it. I have nothing to fear anymore." He became peaceful. Mà mơ thấy Đức Phật tới, Đức Phật A Di Đà tới, lấy cái y quàng trong người, quàng người. Ông từ đó về sau là ông không còn sợ chết, không gì phải lo. Okay, and the funny thing is that during the chanchi, during the fochi, I asked people. I said, you have been taught that when you recite the Buddha's name and you recite it 10 times, you attain rebirth. Trong cái Phật thất thầy hỏi nhiều người, thầy hỏi tại sao quý vị có thể một cách mơ hồ, cách điên rồ như vậy, nghe thầy dạy 10 lần, niệm Phật 10 lần có thể được đắc được bản sanh. Làm sao quý vị có thể tin được? How can you be so sure? What if you don't make it? Thì thầy mới hỏi, lỡ trường hợp quý vị cứ bao nhiêu người, mấy người như mà bà già trầu đó, cứ ngồi cái nghe cứ nói tin là mình niệm Phật là sẽ đắc được bản sanh. Lỡ không đắc được thì sao? I asked all of them in the audience. I said, what if you don't attain rebirth? What are you gonna do? No one had answered. Không ai trả lời được. Yes. You remember that question? You try the best you can. You've been trying the best you can. Ask all these people around you. You've been trying your best you can. That's why you're still here. You think it's that easy to listen to this kind of Vajra Sutra lecture? Because you've been cultivating Mahayana for a long time already. Most people who hear Mahayana for the first time would run away from this Vajra Sutra. They will not, and they can't stay. There's nothing we can do about it. And the fact you come here all this time, at least the last 10 times for Shana, and listen, and be able to listen, and not be alienated, be offended by the sutra,
by the content, what the Buddha is saying. Because what the Buddha is saying is nonsense. You asked me. When I read this sutra 20 years ago, I said, I don't get it. I don't get it at all. And I read my master's explanation of this Vajra Sutra. I didn't get it either. I was even more scared. Quý vị có biết không? Quý vị nghe được Kinh Kim Cang nào không bỏ đi thì quý vị phước báo không thể tưởng tượng được. Không phải lần đầu tiên đâu. Tại vì nếu cái người mà lần đầu tiên nghe Kinh Kim Cang thì quý vị sẽ bỏ chạy. Quý vị nghe không nổi đâu. Tại thầy nói quý vị nghe nè, cách đây 20 năm thì đọc Kinh Kim Cang là thầy không hiểu gì hết. Thì sợ chứ sợ. Xong sẽ đọc cái Kinh Kim Cang, cái chú thích Kinh Kim Cang này, về thì hóa giả, càng không hiểu hơn nữa. Ok, Kinh Kim Cang là khó hiểu dễ sợ. And yet, I know it is my belief that the reason you keep on coming back is because you're not afraid of it, you're not offended by it, you don't disbelieve it. Cái lý do mà quý vị cứ tiếp tục tin nghe Kinh Kim Cang, tin nghe Kinh Kim Cang là tại quý vị không có nghi ngờ, không có sợ. Okay? That means that you've been studying Mahayana all this lifetime, and yet you're still coming back here because instead of going to the Amitabha Buddha Pure Land. That's what I'm saying. If you believe in that. Okay, excuse me. Flipping. It's from the Chanchi. Time to get up and walk around a little bit. Nên là từ cái thiền thất mấy cái chuông nó bật reo như thế. I keep on explaining it to you, but people don't seem to understand it. Tại vì cái thầy nói mà nói thôi cái gì cũng hiểu. You keep on reciting Buddha's name, and you don't attain rebirth. The Pure Land, lifetime after lifetime, you come to Buddhism, Mahayana. You say, okay, I'm going to go to rebirth. I'm going to recite Buddha's name because I want to go for my father's Pure Land, and you didn't. And you come back again and you listen to Mahayana and say, okay, yeah, that sounds right. Let me recite the Buddha's name, and I want to go to Amitabha's Pure Land. Thì quý vị biết không? Thì quý vị cứ trật đò hoài cứ tới rồi kiếp tới nghe đúng rồi, rõ ràng không thầy không dạy cái niệm Phật là mình đắc bản sanh mà. Does it sound familiar to you? Huh? That's why I asked you. This is American Pure Land Buddhism, okay? It's not Chinese or Vietnamese or Asian, where they said, the master says so, therefore it should be so. Here it's okay for us to question the master and ask for proof. That's the American way. This is how we investigate everything. We are entitled to ask, to express our doubt, okay, and disagree. Perfectly okay. It doesn't scare me, okay. That's what investigation is about. Okay, so that's why I asked. I myself, as a lecturer, as a monk, I have to ask you: how could you simply sit there and tell me that you believe that? What if you're wrong? And I believe you've been wrong all these lifetimes, and you still continue to be wrong. Anh nói thầy có quyền về việc phương diện, quý vị thầy biết là quý vị từ chùa khác tới, quý vị không nói là mình không có quyền, không đồng ý với thầy, không đồng ý cãi, không bất đồng ý với thầy là chuyện đó là không có lễ phép, không có đâu. Cái xứ Mỹ này mình có quyền không đồng ý với thầy, mình có quyền thách thầy. Nó tại sao thầy có thể nói được như vậy? Okay. Tại sao là cái Phật pháp cái xứ này nó muốn thịnh vượng thì phải có quyền cho người cái xứ này ta hành động. Cái xứ này như vậy, cái gì ta có quyền hỏi, ta có quyền nghi. Thầy ngoài là như vậy, thầy mới nhắc lại cho những người chính thầy phải hỏi quý vị sao quý vị có thể tin được như vậy. Thầy chắc chắn rằng là quý vị
đã cứ đời kiếp cứ tới ngồi để nghe Phật pháp, giảng Phật pháp xong rồi niệm Phật, chắc chắn mình vãng sanh mà, cái gì đâu còn đó, mà đã gương mà nói chắc chắn tôi vãng sanh mà. Phật thầy nói làm sao mà sai được? This is Chi says, my sư phụ, my great master says it must be so, therefore I believe him, and that she's still here today. Này cái bà này, tôi nghe mấy ông thường nói là cái tin xong bây giờ cứ vác mặt tới kiếp này cứ vác mặt thật tới thầy nghe lời thầy biết. This time she comes to me and she said, oh yeah, of course, master says it must be true. Phải không thân thương? So I asked everyone in the audience, I said, how could you believe so and what if you wrong? Thầy hỏi, trường hợp quý vị sai thì sao? Yes. So does it mean that, let's say, I don't mind showing my ignorance, that if somebody requests rebirth back, and even if they get it, they just get additional blessings that, maybe make it to Pure Land life, so they keep coming back because they need more blessings. My point is this, and let me hang on to that. I think you go digressing. That's not where I want to go. Where I wanted to go is that no one could answer me. I said, wait a minute, he's the one who's lecturing about rebirth. He says, and then he turns around and says, what if I'm wrong and you don't attain rebirth? How can you be so gullible? That's my challenge to you and to the audience. Đây là ông thầy giảng kinh, giảng tịnh độ, xong quay ngược là nói là nếu mà tôi giảng sai, vì sao quý vị có thể một cách mù quáng tin tưởng như vậy? Đợi quý vị mà tôi sai sao? Đợi quý vị không đi được thì sao? And no one gave me an answer. Không ai trả lời được đấy. Mỹ, làm sao? Lỡ mà thầy sai sao Mỹ? Bây giờ đi mổ lỡ mà tử của thầy sao? I asked her, you probably need back surgery soon. What if I'm wrong? What if you're wrong? And you know what? No one could answer me. Không ai trả lời thì được hết đó. Except for him. Remember that Chami? You know, anyone remember what he said? Có ai nhớ cái ông nói gì không? He said in Vietnamese. I said, don't speak nonsense, shut up. Ông trả lời bằng tiếng Việt. Mà thầy chặn ngay lập tức, nó đừng nói tầm bậy tầm bạ. You know what he said? He said right there. Ông ngồi bên cạnh này, ông trả lời thầy nghe ngay lập tức. Everyone discussing, he says, what if I'm wrong? What if I can't make it? What are we to do? And immediately he blabbered his own answer. Trong lúc người ta đang sao đó, thì ông trả lời như thế. Don't speak nonsense. I never translated that. That's why. Mà thầy không dịch cho quý vị nghe, không nhắc quý vị nghe. You know what he said? Would you like to know what he said? Yes. You do? Yes. It's nonsense. I told you it's nonsense. Thầy nói là chuyện nói vô duyên lãng xẹt, thầy không dịch luôn mà. Tụi nghe làm cái gì? See, this is what happened. What's the matter with you folks? You don't want to listen to the proper Dharma. You only want to listen to nonsense. Thấy rõ ràng không? Là nói chính pháp quý vị muốn nghe. Ngủ gà. You know, when I speak after Sunday, after lunch, when I speak Dharma, will you just back that? Chiều chính thức rằng cũng vậy á. Cô Quảng Ngân á, tới ngồi nghe giảng kinh đầu tiên cô làm gì? Cô ngủ gật cái đã. Mà bây giờ mắc mời thao lao muốn nghe cái ông nói tầm bậy tầm bạ. Now look at her face. She wants to hear with that nonsense. Thế dễ sợ không? I rest my proof. Everyone's awake. Someone was sleeping back there. Now, yeah, I want to hear. Có người đừng làm như mình. Bật lên mình muốn nghe. You know what he said? He impressed me so much. He impressed me so much. That's why immediately I told him to shut up. Because that was a test.
And he shut up. He said, Master, I believe that Amitabha Buddha would never let me down. Ông nói rằng, Thầy ơi, con tin rằng Phật A Di Đà không bao giờ phụ con. Right. That woman was back. What is she babbling about? Huh? Cái bà mà đau lưng nữa. Huh? He says, I'm from the South. I speak Vietnamese with a Southern South Vietnamese accent. She said, I'm from the South. I can't understand you. It impressed me so much that he could say that Amitabha would never let us down. Ông nói hay quá. Ông nói là Phật A Di Đà không có phù chúng ta đâu. What does it tell you? Faith. He believed in it. That's why Amitabha Buddha appeared to him. Quý vị thấy hay không? Là ông tin, hoàn toàn ông tin vào Phật A Di Đà thì ông mới thấy được Phật A Di Đà ở trong cái trại. Can you see that? Can you believe that? Is it clear to you? That his faith may be stronger than yours? Quý vị có thể thấy rõ ràng thì chứng minh cái lời thầy chứng minh không? Là cái lòng tin ông là mạnh hơn quý vị tí không? That's why Amitabha, he could see Amitabha, you can't. Vì vậy ông có thể thấy A Di Đà Phật mà quý vị không thấy được. Is it possible? Would you believe that? Yes. Thưa con nghĩ Phật biết trật tự đây thương chúng sanh lắm, nhưng mà chúng sanh phải cố gắng tu, thành tâm mà tu, tĩnh tâm mà tu mới được giảng sanh, chứ không có đơn giản mà chỉ 10 câu Phật là được giảng sanh, không có đơn giản gì được. So you have to work for it, and you have to really believe and cultivate. It's not that simple. It's not that easy. The difference between those who make it and those who don't, like you, is that the difference in faith. Thì nghe không? Cái sự khác biệt giữa những người mà đắc vãng sanh với người chưa đắc vãng sanh như quý vị là cái lòng tin. That's the analogy I'm trying to help you understand, those of you who believe in Pure Land Buddhism. That the same thing here. When your mind is pure, you can see the Buddha. You are worthy. You make a connection with Amitabha Buddha. Cái tâm quý vị thanh tịnh thì sẽ thấy được Phật. This is consistent with all of Mahayana's teaching. Cái này là cái căn bản của trong tất cả cái giáo lý Đại thừa. We teach you about Mahayana in order to purify your mind. Chúng tôi dạy quý vị cái Phật giáo Đại thừa này để mà thanh tịnh hóa cái tâm của quý vị. Vajra Sutra is about purifying your mind. Cái kinh Kim Cang này để thanh tịnh hóa cái tâm của quý vị. What happens when your mind is pure? You bring forth to pure faith.
Khi cái tâm quý vị nó thanh tịnh thì cái lòng tin quý vị nó thanh tịnh. And I believe you could explain in many ways. Thì lúc đó cái tâm quý vị thực sự thanh tịnh, lòng tin quý vị thực sự thanh tịnh rồi thì quý vị có thể nhìn bằng nhiều cách khác nhau. Thứ nhất, number one, the Buddha comes to encourage you, make an apparition to encourage you. Đức Phật sẽ tới quý vị để khuyến khích quý vị. Okay? He comes to you in order to teach you, để dạy cho quý vị. And you believe it? Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không? Đúng là hay là những người đi làm xong rồi đó cái người mà niệm Phật không có rõ ràng phải đúng gì, cái khi mà thấy người ta mà ôm cái niệm Phật hoài mà niệm sớm không, người ta niệm vô cái vị mát gì, không cũng khó khi mà niệm cái tấm đau quá thì niệm mình tự mà niệm lại cái chuyện rồi này kia, niệm cái trung tâm mình vân vân, cái đó cũng khó lắm mà ôm cái làm gì cái niệm nó khổ, cái đó mình không chịu nói. Người ta khùng thiệt. Nó là khùng thiệt. Khùng là đúng. Không, những cái nó làm gì vậy? What is a pure mind? I may ask you, what is a pure mind? The slide here says, when the mind is pure, it comes. What is a pure mind? Tâm thanh tịnh là cái tâm gì? Yes, sir. Say the thinking was frozen. Thinking frozen. Cái ý nó bị đóng, bị đông lạnh lại. Just like ice cubes, ice cream. It's all frozen up. Nó cứng lại. Okay? Yes, Vicky. Following the precepts. Following precepts. Giữ giới. Okay? Anyone else? What is the pure mind? Em tâm tịnh là cái gì? You keep on hearing about this. You keep on hearing about pure mind, pure mind. What is that pure mind? Quý vị cứ nghe nói cái thâm thanh tịnh hoài, cái thâm tịnh là cái gì thưa quý vị? Yes, Chana. Empty mind. Yes. Mireya, what is the pure mind? Don't sleep. What? Don't sleep. Don't sleep. Fear. Don't seek. No seeking. Don't cry. Don't cry. Seeking. Không có tham cầu. Okay? What's the pure mind? Thiên Điền, what's the pure mind? What? No false thinking. What is the pure mind? No false thinking, no thinking. Yes? That's a movie. That's a movie. So all of those are pure minds. There's one more thing that none of you realizes it. Có một chuyện khác quý vị không biết. All those are words. All those are concepts that you read from the books. Có người nói là không vọng tưởng, không giữ giới này nọ. Cái đó là những trả lời từ trong sách vở ra. Nhưng điều thiệt ra nó có một cái sự căn bản trong đó mà quý vị không biết được là cái gì. Is there something underneath all that before you can keep all precepts, that you can have no false thinking, that you can have
cái đó là có một cái căn bản ở dưới, có cái nền tảng ở dưới mà cái khiến cho quý vị có thể giữ giới được, có thể không vọng tưởng. Ok? Yes. Enter samadhi. Nhập định. Yes. What else? Oh, yes. Obtain enlightenment. Yes. All those. Yes. What else? Cái gì? Hả Trà? Belief. Faith. Excellent. I'm telling you this because it's from the teacher's perspective. I see it all the time, but I can't convince you. Cái này thầy giảng cái phương diện của người thầy. I can't convince you. Think about it. Why would the Buddha try to make an apparition on you to impress you? What for? Quý vị nghĩ ngược lại cho coi. Tại sao Đức Phật bỗng nhiên hết chừng làm sao bỗng nhiên hiện ra để mà làm lè với cái vị làm cái gì? Think about it. Yes. I remember in Sutra, Buddha said to his disciples, ask all the questions before I go, make sure that you have no doubts anymore. Excellent. That's it. We quit teaching Sutra. Yeah, he was very impressive. He says, I'm about to leave. Okay? All of you have been following me all these years. What he means is that all of you who are not 4th stage arhats yet, who are 3rd stage arhats and below, ask your questions before I leave, so that your mind has no doubt. Quý vị biết không? Trong cái kinh Di giáo, excellent. Trong kinh Di giáo, Đức Phật dạy rằng, Ngài nói rằng, thời gian đã đến rồi, ta phải đi. Các ngươi, ai thắc mắc gì, hỏi đi. Đây cơ hội cuối cùng để mà hỏi đi. Để trong tâm quý vị không còn một mảy may nghi ngờ. Quý vị không biết cái lời Phật giáo giảng có nghĩa là Ngài nói là rõ hơn là Ngài nói chuyện này nó rõ cho quý vị nghe. Các ngươi tam quả A-la-hán trở xuống, trong tâm mà còn có cái sự nghi ngờ nào đó, phải hỏi cho ta ngày hôm nay để ta giải quyết cái nghi ngờ cho các con. In other words, if you are 3rd stage arhat and below, có cách khác, những cái người mà tam quả la hán trở xuống. Okay, raise your hand. Anyone believes you are 3rd stage arhat and below? Yeah. Okay, if that you're like that, you're among that privileged group that the Buddha is trying to teach you. Thì những người mà thuộc trong cái nhóm người mà nhóm Đức Phật mà dạy trong kinh Di giáo đó, thì what happened is that you prone to having doubt in your mind. Thành ra quý vị có một cái bệnh nghi. You doubt the proper teaching, the proper dharma. Quý vị nghi ngờ cái thánh pháp. Yes, this is the nature of the difficulties in teaching you. You doubt every time we speak the proper dharma to you. When it's really the proper dharma, you doubt it. But when we talk about gambling, we talk about self-indulgence and drugs and drinks and alcohol and love and those things, you believe it right away. Okay? But when we talk about the proper dharma, we talk about selflessness. We talk about purity. We talk about nirvana. We talk about true emptiness. You say, no. Quý vị biết không? Giảng cái gì đó, mà giảng về cái chuyện bài bạc, rượu chè, trai gái, vui vẻ.
ăn chơi thì gì thích nghe như sợ tin. Ok, mà giảng về chánh pháp vô ngã, bất thường, khổ, niết bàn thì quý vị không tin. And that's the nature of your confusion. Cái đó là cái bản tính, cái bản chất của cái sự vô minh của quý vị. Agree, disagree, quý vị đồng ý là không? Mireya, do you agree with that? Okay. So the pure mind here refers to the fact that when we explain to you this concept called, let's say, rebirth of the pure mind, chẳng như cái tình tâm là gì? Tình tâm là khi mà quý vị, chúng tôi giảng quý vị về một cái giáo lý như chẳng hạn như là vãng sanh tây phương cực lạc. Okay? And inside of you, inside your mind, there's absolutely no thought of doubt. Okay? Thì trong khi quý vị nghe như vậy, tâm quý vị hoàn toàn không có một cái mảy may nào nghi ngờ. You don't look, because that's what happens to me constantly. Cái chuyện nó xảy ra như thầy thường xuyên lắm. Thầy giảng về cái pháp pháp kim cang này, pháp tịnh độ. I explain the Vajra Paramita Dharma. I explain about Pure Vajra Paramita Dharma. I explain about chant. I explain about samadhi. I explain about enlightenment. Okay. Invariably, I look at people's and the reactions. What does he know? How can he know? Thành thầy giảng như vậy, thầy rất thông thường, thầy nhìn đến mặt mọi người, cái gì đó, làm sao ông này không biết được? How would he know? How does he know? Is this for real? How come I haven't heard of it before? Thành đại đa số những người đều có phản ứng như vậy đó. Trong tâm quý vị nó nhảy tưng lên. Quảng Ngân, especially Hòa Dĩ, she says, I don't believe him. How could he know? Phải Quảng Ngân, sao ông không biết được? I remember so many of Master Shenhua disciples, bao nhiêu đệ tử của Ngài Tiên Hóa. They said, they tell me, they said, I've been going to the city of 10,000 Buddhas for 20 years. Nói tôi là tới vào một 20 năm. You know, they said, I am a master of Shenhua disciple. I'm a gold generation just like you. Nói là tôi cũng nói đời quả như là thầy ấy. Như Quảng Ngân, that's what you know, that my same is my Dharma brother, my Dharma sister. Right there. She's running away now. The woman who runs away now. That's that one. Okay. We are the same generation, the same disciple. Second generation. Okay, in this country. And he says, I'm a goal, just like you. I've been going to city to 1,000 Buddhas, for 20 years, 17, 20 years. Tôi đã quả. Tôi đã từng tới vào một thành đạo 17 năm trời. Okay. I never heard of the 49-day Dharma that you speak of. Và tôi chưa bao giờ nghe tới cái pháp 49 ngày mà thầy nói. They're so sure that there's no such a thing as a 49-day Dharma after going to the city to be for 20 years. Họ tin, họ chắc chắn rằng là họ không có cái pháp tên là pháp 49 ngày. Sau khi tới vào một hành đạo đã 17 năm rồi. Isn't it amazing? That particular person is a goal, and that's John knows him. John, Little John. I call it Little John. Actually, it's his Big John. That John over there. Yeah, that John, the Big John. You all know it's Big John. I know. I see him as a Little John, tiny John. Only big ego, tiny body, bigger ego. John knows that guy. The other guy, he said to me, he said, look at my eyes.
How come I didn't go in CTTV and never heard of this 49-day thing? Thế con nào thì người đọc qua email thì không biết physically. Yes. I never heard it before. They don't have it in CTV. They don't do it 49-day CTTV. Therefore, it doesn't exist. It's arrogance. They're so sure of themselves. That's the nature of doubt. Doubt is what prevents you from having a pure mind. Cái nghi ngờ là nó khiến cho quý vị không thể nào có cái tình tâm được. Thế ông đã quên mất 81.000. No, David says he forgot that there are 84,000 Dharma doors. Precisely. Yeah. Tell me a single Dharma master who can teach 84,000 Dharma doors in his lifetime. It's impossible. Con thầy nào, có pháp sư nào có thể giảng được 8 vạn 4.000 pháp môn trong một cái cuộc đời. It's impossible. Isn't that amazing? I tell you that because as a teacher, I see it all the time. I tell you to cross your legs. You say, no, it's too painful. Okay? And I doubt that really it will give you the benefits you promise us. I'm not the goal, you know. Nói xếp bằng đầu tôi chắc chắn là không thể nào xếp bằng nó lời như thầy nói cách nào như vậy. Okay. Questions? The pure mind is a mind. You need to learn to purify your mind. I'm not wasting my time, wasting your time. I'm trying to teach you Dharma about pure mind. Thầy không có phí thời giờ cái việc muốn cái dùng ý phải là nói nó dông nó dài để phí thời giờ quý vị. Cái này mình bỏ thời giờ ra để mình giảng với cái ý nghĩa của một chữ này. I spend a lot of time in this Vajra Sutra lecture here to clarify for you these words you keep on hearing about, and yet you don't know what it really means in execution. Nghe thì nghe nhiều, không hiểu thực sự ý nghĩa nó là sao. Okay? For you to practice having a pure mind is what? Quý vị tập cái tình tâm bằng cách nào? Hey girl, hey you are, I am a girl. Hey, you, the girl, how do you have a pure mind? There you go, that's good. Làm sao quý vị tập được cái tình tâm bây giờ? There's a practice behind this. I spent an hour explaining the concept of pure mind, okay? And I pointed out to you that the reason, the real trigger that prevents you from having a pure mind is the inherent doubt in your brains. It says, nah, for everything I know, this is not possible. The more you understand, the more this doubt interweaves into all your base knowledge. Isn't that scary? Quý vị cần đọc sách, cần học càng nhiều thì cái nghi nó càng ngày nó càng đi sâu vào những cái tri kiến của quý vị. Look at Gojin. That woman has the most doubt in her mind I ever seen. Cái bà Bảo Ngân là cái bà mà nghi ngờ lớn nặng nề không thể tưởng được. The more she learns about Mahayana, the more she doubts everyone else. She does everyone else. Every other Dharma master. Nah, this is not right. Phải không Bảo Ngân? Tại sao nó có vậy đấy? She says, phải công nhận phải không? Cái tâm nó nghi ngờ đó phải không? She says, she admits it. She says, why is it I'm so doubtful? Đa nghi. Đang nghi nặng quá, thành nên không gây nghi ngờ. Cái này đang nghi nặng. Đô dĩ. Đô dĩ.
too skeptical, too much doubt in the mind. It's very important, folks. This is important. If you don't get it, if you understand why we spend so much time elaborating this concept, because I talk about this concept. I talk about no self. I talk about markless. I talk about detaching. Okay, all these beautiful concepts, and you walk away so like, Master lectures so well. He tells such nice stories. It's good to hear. It's entertaining, everything. And then deep down, I say, no, but we don't believe. Isn't that scary? I spent almost 3 years now lecturing on Vajra Sutra, and Kim Deal still doesn't believe me. Thầy bỏ 3 năm giảng kinh Kim Cang này mà cô Kim Điền cũng chưa tin thầy. Am I correct hả Kim Điền? No. Tại sao nghi ngờ vậy con? Why is that? He says, how come? Why is that? I'm so skeptical. I don't know why. Tại sao vậy? Tại sao vậy? He said, scrape it off my back, please. Hay cái này phải sợ tò mò, quá tò mò đi, nên biết làm gì. Con người mình tò mò quá là phải ưa vậy. She's too curious. No, I'm Nhưng cái vọng tưởng nó mau quá thì. He says, yeah, the false thinking comes in furiously, fast and furious. So how do you work on having a clear mind? Làm sao mà được cái tịnh tâm bây giờ? Đừng có nghi nữa. Stop doubting. Đừng có nghi nữa. That's all there is to it. Tập đừng có nghi nữa. Stop doubting. How? If the doubt arises, it's okay. You don't need to doubt. If it says, if you hear this, you say, no, it's not. They're not like what I heard before. Okay? Stop it. I say, it's okay. That's all it takes. Don't go there. Doubt is natural. But don't dwell there. Yes. Is doubt your ego? Yes. You still have an ego. It's still there. Until you become fourth stage aha, then it disappears. Okay? You simply catch yourself, realize you have doubt. Mireya. And I say, no, it's no need for me to doubt. Until proven otherwise. All you have to tell yourself, there's no need to doubt until proven otherwise. Mình tập, là mình nói mà để mình nghi cái tâm nghi kỳ khởi lên, mình nói là mình nghi làm cái gì? Mình đừng có nghi. Mình cứ tin đi. Just believe until proven otherwise. Cho tới khi mình được mình có cái bằng chứng nó ngược lại, nó không phải là đúng. Thì mình có quyền nghi. Question, yes. Mô Phật thầy, khi mà con suy nghĩ đôi khi con nghĩ này chuyện nọ, con không niệm Phật phải con tập trung thanh tịnh để tâm niệm Phật con. She said that she have this false thinking. She keeps on thinking north and south, east and west, and then she realized she's false thinking. So she recites the Buddha's name and she concentrates, and the false thinking stops. You do the exact same thing when doubt arises. If you recite Buddha's name, thì lúc mà nghi ngờ nó khởi lên cũng làm như vậy luôn nữa. Nghi làm cái gì? Niệm Phật đi. Because the doubt is useless. I'm trying to tell you a professional secret. The doubt that arises in your mind is useless.
Doesn't do anything for you. Cái lúc mà cái tâm nghĩ kỹ quý vị nó khởi lên đó, cái bí mật thầy cho quý vị nhá. Cô quý vị không hiểu cái bí mật ở đâu, con nhìn cho kỹ, viên xuống cho kỹ. Cái bí mật này nó khởi lên đó, ok, là nó chỉ phí thì giờ mình thôi, đừng có theo nó. Don't follow the thought. You know, no, it can't be. Okay. There's no need to. You need to process that thought. No need. Yes or no? Yes. Kim Điền now has a problem. Has a serious problem. Sometimes I say something and I don't understand properly. It's not clear to me. Then I ask more and they say I And Kim Điền says, Master doesn't understand me. Sometimes he explains something I don't get it, and she asks a clarification, and I would accuse her of being of doubting me. Cô Kim Điền tội lắm. Cô nói là thầy cứ nghi oan cho con hoài. Con tin thầy lắm. Thầy nói mà con không hiểu thôi, mà con giơ tay con hỏi thầy chửi con, cái nói thầy con nghi thầy như vậy. Deep down she believes me. Các cô tin tưởng thầy lắm. If you really believe me, Kim Điền, if you really believe me, okay, then you would have no ego left. Nếu con thực sự con tin thầy, con còn có ngã nữa đâu. Con cần hỏi cô nữa nữa. If you really have no ego at all, okay, you would not even ask me that question. Okay? It is your ego asking a question. Yes. I remember when I ask a lot of questions, sometimes you answer, why do you have to know everything? Right? Mm-hmm. That's one kind of answer to the others, right? Because you don't have to know everything. No, it's not the answer to doubt. It's a different issue. What I mean by that, you do too much mental processing. You value knowledge too much. Notice when you practice meditation, the objective of meditation is to stop that mind that seeks knowledge. And yet, when I teach you, you try to know more, to understand more. Okay, that thirst of knowledge there is the impediment to your progress, your spiritual progress. People don't understand. As I said, if I explain the entire Vajra Sutra, and if I don't explain to you this mind, this pure mind here, you still have the same problem after 3 years. You still doubt it. And you don't realize it. I told you, this is a bodhisattva dharma. Even bodhisattvas sometimes have doubts. It's a very difficult issue to deal with. Why did I explain to you about pure mind early in the sutra? A year ago, 2 years ago? Because it's not there yet. I'm trying to wrap it up by reminding you that it's about how you purify your mind. Cách đây 5 thầy già mấy cái này, 2 năm trước thầy già cái này, tại sao vậy? Nó chưa thức được bây giờ. Cái này là cái pháp của Bồ Tát. Nó rất là vi tế. The Bodhisattva Dharma is that we're dealing with the inner, very private part of your mind, where you don't even realize it's like that way. Quý vị biết không? Cái pháp Bồ Tát, cái pháp mà lúc mà quý vị vào với cái uẩn khúc, những cái vi tế nhất của trong cái tâm quý vị nữa, mà thường ngày quý vị cũng thấy được. I see it. In Ngô Yến, for example, you know that she's such a doubtful person. There's nothing I can do. Như thầy nói, cái cô Quảng Ngân là một người đa nghi dễ sợ, nói gì là không tin. Okay? Case in point. Con không như con Nhân không? Thì con còn phải nhớ không?
Khi mà thầy tới chùa này cách đây 6 năm, thầy nói với con cái gì? Khi con bắt đầu tin thầy rồi, sau 2 năm rồi con bắt đầu tin thầy rồi, thầy nói con là gì? Lo bản thân đi con, lo bản thân đi con, đúng không? 4 năm trước thầy cũng nói vậy đó, tại thầy biết con chưa tin thầy. 2 năm rồi khi mà qua cái chuyện biến cố trong chùa, thầy mới biết là con có bắt đầu phát lòng tin rồi đó. Ok, thầy nói cái gì? Lo bản thân đi. Không có đâu, ông thầy nói là kệ ông thầy thôi à. I explained to Goyin, I said, like, when I first came to this temple 6 years ago, I know she was a very skeptical person, very arrogant, skeptical person. Yeah, I would lecture, she walks by, say, and she, she tried to do his own thing because she knows what she's doing, she knows what's good for her. And then she started listening to lecture. I never said anything. And then 2 years ago, we went through a lot of a cleansing process and shedding process, and she's still around. And so I said, Wu Yin, it's time for you. It's very important for you to prepare for rebirth. Until yesterday, she still doesn't believe. So. Giống như con hồi xưa ăn xã con á, con không hiểu cái chuyện về mạng giảng sanh, con hoàn toàn không có biết luôn á. Thấy xong rồi sau ông xã con mắc cái sư con Hà Nội á, ngay đây một mấy cuốn kinh đem tới nhà tôi mẹ con cố gắng mà niệm Phật rồi hướng cho cha với chồng đi để ông được chịu thoát. Cái cho con mới lấy hồi đầu tới giờ con không có tụng cái kinh Anh nào mà thứ qua con không có biết, con còn lấy con tụng con mà từ từ con ra còn hành động cái kinh đó mới hiểu là thiệt là mình thành tâm mình tu là có cái cảm sanh. Con phải cố gắng số chiều tôi cứ tụng cho ông xã tôi hoài, tôi cũng cầu cho ông được giảm sanh cho mình không mà xuống dưới mà khổ. Cái số chiều có tụng hoài bởi vì ông tôi nhắc nhở ông cố gắng theo Phật đi nha, đừng có làm cái gì hết trơn, cứ tụng hoài. Cuối cùng cũng chỉ được giảm sanh. And she says that when her husband died, she knew nothing about Buddhism, knew nothing about thing, and then came to from this temple, this is a long time ago, came to her house and brought Amitabha Sutra and said this should help do these things to help your husband obtain rebirth. And she started reciting Amitabha Sutra. And she began to believe in that as well. There must be a rebirth thing here, and that's how it all started. And she's glad to hear that her husband made it to the Pure Land as well. But the point now she brings it up. Let me tell you this way. This morning I read the Amitabha Sutra again. We recited Amitabha Sutra this morning. Rồi Tân Hưng nói thầy mới nhớ sự sáng nay mình tụng kinh A Di Đà lần đầu tiên là tháng rồi. It's been a month. I haven't read it yet. I haven't recited the sutra for a month. Thầy đã không tụng cái kinh được cả tháng rồi. I recited sutra, okay, and a certain section, I said, wow. There's certain sections that the Buddha describes the Amitabha, the Pure Land principles there, and the meaning of all those things so clear to me. And I know I cannot explain it. I cannot explain to you. Thầy thấy những kinh nó tuyệt vời, kinh A Di Đà. This is why the small Amitabha Buddha is magical. You don't even realize it. Why have all the Pure Land Sutras that the patriarchs, the Pure Land patriarchs, somehow left behind the process? You believe in this Pure Land Dharma door? You should recite a small Amitabha Sutra. Quý vị biết không? Trong cái lịch sử của cái Tịnh Độ Tông của Phật giáo, mà tại sao tất cả vị tổ đó lưu truyền là cái pháp là mỗi những người mà tu Tịnh Độ Tông đều có nên tụng kinh A Di Đà. Because inside the sutra there's so many profound principles, there's so many profound, very subtle messages that we will not teach you. It's the same like Vajra Sutra here. Thành có những cái giáo lý trong kinh Phật Di Đà, cái vị tưởng cái kinh đó nó nông cạn, không có đâu, nó sâu vậy rồi. It's very profound sutra.
just like this Vajra Sutra. Giống như kinh ca này. The Guru here is very kind. He says the first section is for you and the Arhats and below. Cái phần đầu tiên kinh ca là tứ quả là hán mới thấp hơn. Second half of the Vajra Sutra is for Bodhisattva. Phần thứ nhì của kinh Kim Cang là cho Bồ Tát. It's very clear. But what in Amitabha Sutra, there are teachings there, very profound teachings, buried into those pages of the sutra. Có những cái lời dạy rất là thâm sâu, đã được chôn vùi trong những cái bài kinh thôi. I saw that. I said, wow, this is so wonderful. And I never even explained to Vicky or Janice or Shana. Listen for the Kim Điển. Forget about Mireya. Yeah, it's impossible. Why is that? Tại có những cái pháp nó thâm sâu như vậy mà ta sao thầy dạy cái gì cũng được. Why is that? Huh? Why is that? Thầy dạy là đâu? Tell me. Hãy biết tại sao. Quickly. Yes, why? You're so impure. You're so impure. Mỗi khi bà đọc cái kinh á, hấp dẫn mình dữ lắm thầy. Kinh nào mà thấy mình cũng mê. She likes it. Why is that? Come on, tại sao vậy? Hả? Too difficult to understand. Khó hiểu á. Kinh gì thế gì con? Huh? She said, because I don't believe you, she says. Yeah? Yes. Because our faith is not strong enough to make us stop more. That's right. That's right. Some of these principles requires you to have blind faith first before you can see it for yourself. Isn't it fascinating? Có những cái giáo lý trong kinh Kim Cang này, kinh A Di Đà này, nó thâm sâu quá đây, không cách nào nếu mà giảng cái gì càng khó càng không tin được. Thành cái việc đầu phải cần tin cái đã, tin một cách mù quáng mới tự thấy được. Dễ sợ. Thành kinh gì không thể nào mà thấy được cái này. Hả? It starts first with blind faith. That's a requirement, that's a requisite. Cái đó là cái điều kiện. You believe that? Vì tin hay là không tin? Of course you don't believe me. See? That's my case. There's a Chan anecdote. Có một cái câu chuyện của thiền. Okay? Very famous master, Chan master, một cái vị thiền sư nổi tiếng dễ sợ. She has, his biggest supporter is a lady. Một cái vị đại hộ pháp của ngài thiền sư đó, một cái cư sĩ đàn bà. Gorgeous, fabulously wealthy and gorgeous. Cái bà cư sĩ đó, đại hộ pháp của ông thiền sư này là giàu và đẹp không thể tưởng được. Okay, what a deadly combination to a monk. To be both rich and beautiful, how can we resist you? Okay, I'm kidding. Jeez, you're so vulgar. I'm kidding. And she would come around and say, Master, I do anything for you. Và tới chùa và nói là thầy ơi thầy con tin thầy muốn trai con làm. And so she built a humongous temple for him. Bà xây một cái chùa nó lớn hơn tưởng tượng cho ông thầy. Okay.
And she's always there, you know, Master, what do you need? You know, please tell me what you need. Thầy cần cái gì? Con cúng dường như thầy. Don't worry about Master. Whatever you need, I provide for you. Okay? And she encouraged people to lead their own life, to cultivate and say, you know, this is a great Master. I put my faith in him. You know, khuyên người ta xuất gia với thầy, đi tu với thầy, là tôi tin tưởng thầy. Okay? So the Master has humongous following of monks and nuns. Có mà theo ông thầy nó có nhiều tu sĩ, theo đông dễ sợ. And she come around and supports him. What do you need? What can I do for you? Okay? Can I offer you some new robes? Can I offer you some new sash? Thầy có cần gì? Thầy cần áo, thầy cần yêu, con cúng cho thầy. Thầy có bệnh không? Con cúng thuốc cho thầy. Are you sick? I will send a doctor over for you. Okay? This is the kind of Dharma protector. I need a Dharma protector. Anyone could help. Okay? So one day the great master calls her over and ask and tell her, you know, I'm very grateful for your support all these years. Ông Hòa Thượng kêu vào, mới nói, quả cái người con là thầy Hòa Thượng rất là cảm ơn cái sự ủng hộ của con mấy năm qua. Okay. Her name happened to be Hồ Di. And the master says, Gina, I have a small problem. Để con biết không, nó có một tí vấn đề nhỏ nhỏ mà con cần thầy giúp. Thầy cần con giúp thầy giải quyết. I need you to help me solve it. I said, Master, anything, please tell me anything. Bà nói, thầy muốn gì? Thầy nói con làm cho. Just tell me, nói đi thầy. It's very hard to tell you. Khó lắm con ơi, nói không được đâu, con thân ơi. I mean, I cannot tell you, Hồ Di, the Master says. But please tell me. Master says, you're too pretty. Con đẹp quá đấy. And every time you come around my temple, all my monks are stirring up inside. Mỗi lần con tới thăm thầy á, đệ tử mấy ông tu sĩ của thầy nó rung động, nó nhảy tưng ở trong á. So she says, really? I thought I was helping you. Con tưởng con giúp thầy. No. You can't cultivate. Họ tu cũng được. So what do you want me to do? Vậy thầy muốn con làm gì? You should kill yourself. Thầy nói con tự tử đi. What do you think she did? Cái gì bà làm gì? I asked you, if it were you were Hồ Di, bây giờ hỏi câu Quảng Ngân rồi này. Nếu trường hợp mà ông thầy nói Quảng Ngân này, con phá những tu hành của con chùa này, con tự tử đi, con làm gì Quảng Ngân? I asked you, all of you, each and every one of you. If you were in her position, what would you do? Thầy hỏi cái vị cho rõ ràng. Trong trường hợp cá nhân của mỗi người quý vị đó, trong trường hợp đó quý vị sẽ làm cái gì? John, little John, what would you do? He's hiding in the kitchen, listening what he say. His name will not be called out. Ông đang núp trong nhà bếp ông nghe, mà ông biết nghe như vậy sẽ không thể không gọi tên mình được. Coward. The guy would not even dare come to me and tell me in my face. Ông cho ông sai thằng ông đi tới, ông nói là con không biết. Thầy phải chửi cái trận, nó là đồ hèn mạng. Không có dám tới để mà trả lời trước mặt thầy. Sai đó ông đi tới làm gì?
Okay? Girly man, I call him. What would you do? I ask you, what would you do? Nancy, what would you do? See, she's thoughtful. She said, what I'm going to do? I let her think. Kim Điền. Kim Điền says, she says, let's negotiate, master. Will you send me the pill đấy? Kim Điền nói là mình phải thương lượng tí thầy. Con thay diện cho quả mình thương lượng với thầy. Nếu mà thầy gửi con Tây Phương Ngược Lại, thì con tự tử. Yes, anyone else? Quý vị sao? The rest of you. Yes. It's not my problem, so I have to not do anything. Cái cô Sana này, cô nói, this Miss Korea says it's not her problem. Cái cô Đại Hàn, cô nói là không phải vấn đề của tôi, tại sao tôi phải làm gì? Why have to kill yourself, right? Tại sao tôi phải tự tử? Is there affliction? Đó là mấy ông tu sĩ lộn xộn, chứ đâu phải là lỗi của cô đâu. Sana says, all these monks are bad monks. They're not worthy of my help. They're not supposed to be moving, right? Tu mà còn thấy đàn bà còn tham. What are they doing? Monks looking at pretty women and it's disturbing inside. Horrible monks. You're so cruel. The woman with bad back. Thằng con làm cái gì? Thằng con làm cái gì? Như là con có chịu tự tử không? Cái câu hỏi là muốn tự tử hay là không thôi. Câu hỏi là rất thẳng rất rõ ràng. Con tự tử là không tự tử? My question to you, she said, it's people cultivate therefore they should not move the mind. Say, okay, fine. I'm cut through the chase because I only have an hour left. I'm only at line number 3, bullet number 3 of this one slide here. Okay, I need to make more progress today. Ngày hôm nay thầy phải giảng cho nó xong cái này. Còn có nửa tiếng nữa thôi. Thật ra cut her off. I said, what would you do? Will you kill yourself or not? No. Miss Korea, no. She says breaking precept. Vậy là cái vậy là phá giới. Sao? She says, I did nothing wrong. Why would I kill myself? Okay. Anyone else? Girl, would you kill yourself? Yes? Okay, very good. Anyone else would like to offer an opinion? Các em muốn cống hiến một cái tư tưởng gì không? Yes, Sean. So Shannon says, "You a bad monk. Not only are your disciples bad monks, so are you. I'm leaving you. I built a temple for your competitor." Cô Đại Hàn cô nói là không phải học trò thầy còn tệ mà thầy còn tệ hơn nữa. Tôi bỏ thầy tôi đi. Yes. Kill yourself to give blessings to whom? To her? To everybody. Nó có sự tự tử đấy mà. Someone give him a rope. Huh? Anyone? It's really how I kill myself, and it doesn't help. And I probably would rather make myself. I think that makes them too, because it's also a distraction. Very logical. She says, "What's the point in killing yourself? How does it help him? How does it help me?" See? Nó nói là rất là cái lời trí lý. Tại sao tôi phải giết? Tôi làm cái gì? Vô lý chuyện nó vô duyên làm sao? It's even against the Buddhist teaching, right? Isn't it? Yes, you're not supposed to kill yourself. The precept says you cannot kill. Cái giới nói được phép mình không bị giết đâu. Yes.
Yeah, there you go. Sao? Anyone else? I đồng ý không? You agree? This is the common opinion. Ai cũng có cái tư tưởng như vậy phải không? Right? Why would you kill yourself? You know what she did? She killed herself. That's why you're not a great Dharma protector. She is a great Dharma protector. Quý vị thấy không? Đây là người đại hộ pháp. Quý vị đâu phải là đại hộ pháp. I rest my case. You've never been a great Dharma protector before. She's a great Dharma protector, you know. And that's the story of my life. She killed herself. Immediately. No hesitation. This is in the Chan books. Chan stories. Yes. Why did you make a master? When I heard that story, I heard this story about 20 years ago. When I first learned Chan. I first learned about Chan. A monk, a Hung monk, my elder Dharma brother, he had to speak Dharma for this Chan class. So he told the story. I was so disgusted. I said, this is nonsense. I tell you, 20 years ago, I thought it's nonsense. Why would you tell it? It's totally illogical. Okay. 20 năm trước thầy bắt đầu tu thiền, ông thầy đệ tử Ngài Tiến Hóa kể chuyện này, thầy nghe chuyện này, thầy bực mình như sao? Cái chuyện, what does it have to do with Chan? Có liên quan tới chuyện cái thiền. Thầy nghe thầy chán trường, trời cái chuyện vô duyên lãng xẹt. Why would you kill yourself? Why would a smart, intelligent, beautiful, a good person, why would she kill herself? Why? Huh? Yes. My question is now about her. The Chan master, to celebratory, she actually killed herself. Shana, cut it out. Don't question it out. Don't doubt the monk. You doubting your master yet. It's inborn in you. This is so Korean. Cô hỏi, tại sao một ông thầy có thể dạy học trò như thầy chẳng hết thì giờ I'm running out of time. Don't waste. No? I only have half an hour to make my point. It may not be enough. Okay? This is very important for you to understand this. Huh? It's very important for you to understand this is what separates her from you. Cái cô này cô vẫn nói là tại sao ông thầy mà nói ra một cái lệnh một cái lệnh vô lý như vậy. Ông sư mà làm chuyện vô lý, it goes against the precepts, đi ngược lại cái pháp Phật dạy luôn. Right? Sao chuyện vô lý thì chẳng hay, thầy nói đâu con cái thói con là chuyên môn đi cản là không tin lời ông thầy dạy. Why? Does Little John has any wisecrack one-liner for Master this afternoon? Hey Joseph, go ask him. Go ask Little John if he has any one-liner or any wise thing to offer to the assembly. Yes. He's hiding. I'm not going to let him hide. That coward. Yeah. Yeah. So cowardly. Yes. 可以啊。我以前有看过一本书，他说那个两夫妇就在里边那个修行，在修行的时候，其他男的整天看住这个女的，后来他的那个修行性很坚定、很坚决，所以他自我毁容，毁掉了他的脸。那结果呢，毁容以后，他就一直在那边修行。对对。这个是他的坚决性。对，坚信性。对，是不一样的，不一样的。我也听过这个故事，这是不一样的。Cô kể cái chuyện người Hoa, cái chuyện người ta cũng có bằng quả đẹp mà sao ta hủy cái mặt để mà tu tiếp. Thì nghe chuyện rồi ta cái lý do là cả. Còn cần tại sao như vậy? Rất nhiều người tôi mà cái người này đẹp được nói mà tất cả những người này nó
con cũng không có tự tử phải không? Thì hỏi chuyện đó thôi, có tự tử là không tự tử. But Wu Yin says, absolutely, I'm not going to kill myself. Now Jin Xiao says, I can't take it anymore. Will you tell me why she killed herself? Why? She's stupid. She's crazy. Right? Vajra Sutra and heart-working and receiving and maybe Chinese is better. We see, where is it? I couldn't find it. Yeah, it's all those things. But it's really because of who she is. We're not her. Okay. You're not a great Dharma protector again. Anyone? Oh. Yes. Was she Bodhisattva with the different kids? No, she's not. Yes? Yes. What? Đang sao? He doesn't get it. I did not understand it for 20 years. Until today. Looking in your face, I suddenly understand. I'm serious. I didn't plan to tell you the story. I just started by saying, I better get out of here because I only have 20 minutes left. And so I tell you stories to distract you and look in your face. Oh, now I understand why. Because all of you say no. Only she says yes. That's why I understand. See? You get it? You get it or not? Thầy cái chuyện này 20 năm thầy mới hiểu tại sao. Ngày hôm nay thầy mới hiểu. Nhìn cái mặt cái gì là ngơ ngác thầy mới hiểu. If you help me understand it. Today you help me understand it. I'm serious. I'm not joking you. It bothered me for 20 years. I couldn't understand it. It's nonsense. It's total nonsense. But now I understand it. Because thanks to you. This great Dharma protector, her cultivation is what? To plant blessings. To plant great blessings. Cái người đại của Pháp này, cái Pháp của cái bà đang tu này là trồng đại phước. Okay. She kept on giving and giving and giving and giving. Thành bà cứ cho thêm hoài. Build a temple. Build another wing. Okay? Gave clothes, food, money, cars, whatever. You need more? I give you more. You see that? Thấy không? Người ta đại ở Pháp xây chùa, xây rộng lên, cho này, cho thêm, cúng thêm. Không bao nhiêu người nữa. That's that kind of mindset. Can you see that? We're not like that. You're not like that. You always say, that's enough. It's not reasonable. His mind is not like that. His mind is that I want to give more and more and more and more. Because that's how I create great merit virtue, because it's endless. Whatever I have, I give. See the key? Whatever I have, you ask, I give. Thì cái tâm người này không? Đại hộ Pháp là đại cúng dường một cách nào? Tôi có, mà quý vị muốn, tôi cho. So you gave everything else except her life. So the Master says, this is your ultimate offering to Triple Jewel, your life. Are you prepared to give it? He says, yes, I am.
She jumped into that boiling pot of boiling oil. She died as an offering. Okay? Cái bà này bà nhảy vào cái bạc dầu, bà chết, tự chết. Do you get it or not? It's the ultimate offering. The ultimate faith in the teaching. He didn't say, no, this is against the Buddhism. No, this is not nonsense. No, I mean, you must be off your rockers. Are you too old or something? Okay? It's not my fault. Why would you accuse me? All those reasons that you normal people would say, no, this is nonsense. She says, if whatever you ask of me that I have, I will give you. It's the greatest offering to us. That's Mahayana. That's beautiful. Cái này là cái người này là ta đại cúng dường, có nghĩa là cái tâm trong tâm người ta bất cứ có cái gì ta cúng hết. Thì cuối cùng thầy mới thử cái bảo cuối cùng thầy nói là cái ngoài kia là ngoại vật, mấy kia là ngoại vật hết. Cuối cùng con dám bố thí sinh mạng con cho ta không, cho Phật pháp được không? Con nói con chẳng khác, tôi tưởng này kinh hoàng lắm. Cái đó là bố thí đại thừa. That's Mahayana. I asked Kim Điền now, the woman who tried to negotiate with me. Hồi nãy có người đang thương lượng với thầy. Now you understand the principles. Are you still want to negotiate with me before you kill yourself? Giờ cô hiểu rồi, hay cô nghe cái lý do đó. Thì hỏi cô vẫn muốn thương lượng với thầy trước khi cô tự tử không? Then that's Mahayana. Cái đó mới là bố thí đại thừa. Con bố thí con đòi cái lời cho bố thí làm cái gì? How could you give? And then in the back of your mind, expect it to make sense, expect it to be beneficial. That's not pure giving. You lack faith in your teacher. Okay? Your mind is impure. Cái tâm quý vị nó bất tịnh. You know, wonderful chant story. Thank you for helping me understand it today. I was stuck on this for 20 years. It bothered me 20 years ago, and the funny thing is, I will be honest with you. Thầy nghe cái chuyện này 20 năm trước á, thì khó chịu lắm. I said, I'm a learned man. It has to be logical to me. And what is this chant story? Is this nonsense? So what did I do? I shoved it away by my head. I didn't dare think about it. I thought about this anecdote for about 3 or 4 times in the last 20 years. Sometimes it came back a few times. I said, what is nonsense about this chanting? Because it bothered me. And today, you cleared up. Thank you. Thành cái chuyện này nó làm thầy khó chịu 20 năm rồi. Thỉnh thoảng thầy nghĩ tại sao có cái chuyện thiền mà cái thiền nó vô lý như vậy. Ngày hôm nay thầy đang kể chuyện cho vui vậy thôi. My original plan, like first talk the story again today, is that we bring it out and say, let's see what you think about it. Okay? Thành cái mục tiêu ngày hôm nay là thầy chỉ đem ra để coi thử ý kiến quý vị ra sao. See, that's what I do. I speak Dharma, I share you whatever, and throw it out, and then everyone discusses and see what we can come up with some kind of common understanding or help each other understand, shed light. Nên các thầy dạy cái gì đem ra câu chuyện để mọi người bàn, để mọi người nhìn cách khác nhau, mình coi thử cái cách nào nhìn rõ hơn. And because thanks to your ignorance and insistence on being right, I finally understood. Ngay nhờ cái vị ai cái nào cũng khó khăn. All of you, for the record, all of you present today, raise your hand if you think I accuse you, falsely accuse you. All of you today, here today,
in Rosemead, California, on this day, the 15th day of June 2014, all you said that this woman is crazy. Right? I hope 20 years later you understand. Any questions? Agree, disagree? I tell you, this is Bodhisattva. Living paradise. Cái này là cái trình độ của Bố Thí Bồ Tát. And someone has said right, I was making fun of that person. She's actually is no regular person. No ordinary person would be able to do that. No one I know of. Hai sự gì Bodhisattva. Tại thầy biết không? Hồi nãy thầy đầm là quê, cái người chọc quê người kia thôi, nhưng thầy biết cái người phàm phu những cái vị không thể nào nghĩ được như vậy. Có Bồ Tát mới nghĩ thôi. Only Bodhisattva will be able to have that kind of clarity of mind. Bồ Tát mới thấy được. Mình chưa thấy. Agree? Okay. And that simple mind, let me tell you, for those you still have a little problem with that, the simple act of faith, pure faith, in the teacher's teaching, she generated incredible amount. Cái cử chỉ, cái hành động mà hoàn toàn đặt cái lòng tin vào thầy là thầy mới dạy, tạo phước không thể tưởng tượng. Does it help with you? Cái lòng tin nó quan trọng, cái hiểu nó không quan trọng. The faith in your master is much more important than your understanding. Why? Because your mind is confused, is stuck right now. That's what it goes back to the sutras, the Buddhist teaching. Cái tâm quý vị đặt cái lòng tin trong thầy, nó lợi hơn đọc tin vào cái lý trí của mình. Tại sao? Kinh Phật nói, khi nào quý vị tới tứ quả La Hán thì mới có thể tin mình được. Chưa tới tứ quả La Hán thì đừng có tin mình. Sutra says, until you reach fourth stage arhatship, don't trust your mind. And what are you doing? You do that all the time. You commit the cardinal sin all the time. Nah, it cannot be right. Okay? Questions? There's 10 more minutes, so that's I'm going to finish his slide here, and we call it a day. And go shopping, and go back to my room and digest my pizza and my BLT sandwich. Còn mình nói 10 phút mình nói cho nó xong. So what happens in general, back on slide 782, the Buddha on the grand scale. I explained that to you is for your personal comprehension of Mahayana. All the rest of these are basically the standard teachings from the books, from the patriarchs. Phần còn lại là trong những cái chú thích về những kinh ra, nói là những cái báo thân với cái hóa thân nó hiện ra để mà tùy cái duyên của chúng sanh. So the reward and the response bodies manifest according to living beings' blessings. Not conditions, blessings. I'll be blunt with you. Your blessings, not conditions. Read blessings, don't read conditions. This is what the Chinese text says. Yuan, the word, so the conditions came from the yuan from the Chinese. But I explained to you in English for you. It means blessings. It's not conditions. Okay? Cái tấm này nó nói là báo thân hóa thân hiện ra tùy cái duyên của chúng sanh.
Cái này là từ kinh điển tiếng Hoa, tiếng Tàu ra. Thầy dịch ra tiếng Anh cho quý vị nghe. Tùy cái chúng sanh, phước báo chúng sanh chứ không phải là duyên đâu. Cái duyên là phước báo. Blessings. Because unless you have the blessings, the Buddha will not come and teach you. Quý vị không có phước, Phật không tới dạy đâu. Okay? You have to plant blessings first. Phải trồng cái phước trước. But the Dharma brother, the Dharma body is that's an movie. Nhưng đều á, cái pháp thân thì nó như bất động. Okay. Doesn't come, doesn't go. Why is that? Tại sao như vậy? Tại sao như vậy? The Dharma body doesn't come nor go. Cái pháp thân nó không đi mà không đến. Điều phải cần cái báo thân với ứng thân mới có thể dạy được quý vị. The Buddha needs to move, to make manifestations in order to point out to you your stupidity. Đức Phật phải hiện ra, phải động đậy để giảng nghĩa cho quý vị thấy cái sự vô minh của quý vị. The only way to teach you is to move. Cách duy nhất mà dạy quý vị là phải động đậy. If the Buddha is like this all the time, how the heck are you going to read him what he's trying to tell you? Nếu quý Phật ngồi yên như cái cục đá vậy, cả đời sao mà dạy được quý vị bây giờ? He has to smile, he has to cry, he has to frown, he has to yell, to point out where you stuck. Phải cười, phải cười, phải khóc, phải la, phải hét. Quý vị mới thức tỉnh được chứ. And that's the roles of the response and reward bodies. Đó là cái dùng của cái báo thân và ứng thân. So far so good? But all originated from something called the Dharma body. Để nó xuất từ một cái thể gọi là pháp thân. It's like the Dharma body is right here. Okay? And in order to make an impression on you, it manifests a certain image for you to see, to help you understand. Do you hear? It's always the same. Thành ra thì quý vị tương tự như vậy. Cái báo pháp thân giống như là nó nằm ở đây. Và khi mình quả ngân mà cần được giảng, phóng một cái hình tới, phóng hình con thỏ tới, chạy đi chụp con thỏ, okay, để dài quả ngân đó, xong rồi biến mất. Để cái chỗ nó vận động, không có động. Con thỏ nó động như cái này nó không động. Gọi là báo thân ứng thân như vậy. Therefore, this text here refers to the Dharma body. It doesn't come, it doesn't go. Okay? So far, so good? Mireya, does it help? It's nothing to understand. I remind you again, Mireya. Mahayana teaching. How do you learn it? By listening and not trying to understand. Chỉ nghe thôi, đừng có hiểu. Don't do any mental processing. Đừng có suy nghĩ, chỉ nghe thôi. Okay. Finally, the last bullet. Cái điểm cuối cùng. Yes? Yes, it's by design. Thus, unmoving. Rủ不动. Okay. Thus unmoving. Okay? Therefore it's called dwelling and yet not dwelling, not dwelling and yet dwelling. Bởi vậy mới gọi là trụ mà không trụ. Không trụ mà trụ.
Any questions about this? Yes? Questions? You understand dwelling, not dwelling. Not dwelling and yet dwelling. Of course. Quý vị hiểu cái gì trụ mà không trụ, quý vị hiểu không? Không trụ mà trụ không? Yes or no? You have to think about it. Oh, you don't want to think about it. That's why you don't have to understand. You're supposed to understand. Không cần phải hiểu. Why can you say? Why do you keep on contradicting yourself? Tại sao cái kim cang này in Vajra Sutra keeps on contradicting itself? Giving and yet not giving, practicing and not practicing, dwelling and yet not dwelling, not dwelling yet dwelling. Why is that? Tại sao cứ nó ngược hoài? To kill your ego, you're so brutal. Bài này dã man thiệt, rồi giết ngã thôi. Yes, speaking. To practice the middle way. Practice the middle way. Trung đạo. What? No discrimination. Anyone else has any brilliant ideas? Có ai thông minh gì hơn không? Ra. Giờ tới đây có những cái không cần thiết để không trụ vào. Như vậy mình phải dùng những cái đó để những cái sự không cần thiết để open the mind. Yes? It's nonsense. I don't translate because it's nonsense. Too much. Read too many books. Đọc nhiều sách. Yes. What does it mean? Don't be that. All those things. All of you are right. But you don't know how to do it, that's all. You read it from the books. But you cannot know what state, the state called dwelling, not yet not dwelling. Cultivating and yet not cultivating. Giving and yet not giving. Filial and yet not filial. You don't understand what it is. How can I explain it to you? I can't. It cannot be explained. See? Isn't that a clever way to close out the lecture? It cannot be explained. I'm serious. It cannot be explained. It's meant for you to be there. When you're there, and say, that's what it means. Cái trụ mà không trụ này là không thể giảm hiểu. Quý vị tới đó, quý vị sẽ thấy có một cái trạng thái gọi là trụ và không trụ. When you keep on cultivating, okay? And you reach a certain level and say, oh wow, that's it. That's what dwelling and yet not dwelling means. That's what being filial and yet not filial. Mình có hiếu, mình thiệt ra mình không bất hiếu. You're unfilial and yet you're filial. Bất hiếu thiệt ra mình có hiếu. Then you know it's not meant to be explained. Nó không thể giảng nghĩa được. And you have to trust me on that. I cannot explain to you. I don't know how to explain to you. The more I explain to you, the more questions you have. Thầy càng giảng thì quý cần có nhiều câu hỏi. If I keep on explaining to you about cultivating, not yet cultivating, giảng về tu mà không tu, trụ mà không trụ, dwelling or not dwelling, there's not enough time in the world to answer all your questions. Không đủ thì giờ giảng cái gì hết tất cả những thứ trả lời hết tất cả câu hỏi. It's impossible. There's not enough time. So what do we do to help you explain this? Chúng tôi làm cách nào để giảng cái này trụ mà không trụ bây giờ? How do we explain this to you now? I ask you. You should have. You asked me that question. If people ask you, if people tell you, the master tells you, I can't explain to you, then you say, no, why are you a master for? What are you doing wasting my time? Thầy có quyền hỏi đó. Nếu mà thầy nói thầy giảng được thì thầy có quyền phải nên hỏi thầy vậy, thầy biết thì giờ tôi làm cái gì?
You maybe come here for 2 hours and you go through all this big talk about everything and you end up saying, I can't explain it to you. What kind of nonsense is this? I would not be offended if someone asked me that. Nếu người ta nói thầy tới thầy bỏ 2 tiếng đồng hồ, thầy nói quanh nó co, nó ngọt, nó ngào, nó cười, nó khóc, xong cuối cùng thầy nói cho đã, sau 2 tiếng đồng hồ sau thầy nói cái này tôi giảng không được. Trời đất ơi, thầy nói sao kỳ kỳ cục vậy, thầy mà nếu không giảng được thì bỏ 2 tiếng đồng hồ phí, bây giờ tôi làm gì? Nhất là that special like woman right there, her back is hurting so much, and sits there and says, oh my God, my back hurts, my back. Can he hurry up a little bit? Bà ngồi bà đau lưng, bà nói trời ơi, ông thầy nói lẹ nhưng một tí nữa tôi về tôi nằm xuống. Huh? What kind of nonsense is this? It escapes you too, because you're too polite. Các quý vị quá lịch sự đi. I'm not like that. You know, that's when I was back and I was cultivating. I'm hoping for the chance to sit there and ask the master, why are you speaking nonsense to me? I don't understand you. You have the right to ask. Đừng có khuyên hỏi. Yeah. Okay. It's not meant to be explained. It's meant to be shown you how to get there. Không thể giảng được mà phải chỉ quý vị cách tu để mà tới mà thấy. You understand that? That's what the Buddha teaches. He doesn't teach you to understand. He teaches you ways for you to follow, do one thing after another, and you do all those things. You understand what dwelling and yet not dwelling. Cái lời Phật dạy chừng đó thôi nè. Phật dạy để quý vị làm theo lời đó mà làm thì một ngày nào đó sẽ tới cái trạng thái hiểu rằng là trụ và không trụ là như vậy, bất hiếu mà không phải bất hiếu là như vậy. Chứ còn nói thì sao quý vị hiểu được? Vui, không thèm nói. It cannot be explained to you. So why do we bother explaining to you, justifying to you? What for? Thì mình đính chính làm cái gì? You see what? This is what bothered me about one of the things that my master taught. One of the first lessons that I read from his book, do not justify yourself. It bothered me for 10 years. And I began to understand. Câu nói đừng đính chính. Thì bực mình cả 10 năm trời. 10 năm trời, 10 years. It bothered me. I said, I love this man dearly. I admire him dearly. But this thing here about not justifying yourself is sheer nonsense. I cannot understand. You call it cultivation? Huh? Thầy phục ngày tiếng Hoa dễ sợ. 10 năm trời thầy thắc mắc hoài. Thầy dạy đúng. Everything he taught me is wonderful. It turns out to be right. But this thing about not justifying yourself, I don't get it. And after 10 years executing, and I said, that's what it means. That's why. Tại sau 10 năm tu, I executed. But I wonder, I executed. I keep on executing. And then one day I said, that's why. It cannot be explained. Không thể nào giảng. Chỉ cái việc làm để quý vị tới đó thôi. Được, nói. Dễ sợ không? Cái là hành Bồ Tát. Thầy cảm ơn con đã giúp thầy hiểu được cái hành này. And she says that it's great that we're able to understand this woman here that killed herself like that. That's actually a bodhisattva act of giving paramita. Okay, and I said, me too. I thank you too for helping me understand. I'm sincere. It bothered me for 20 years until today.
Thầy nói cái điều đó là cái chuyện này nó làm thầy thắc mắc 20 năm rồi. Ngày hôm nay thầy mới thấy, ngày hôm nay cùng chúng ta cùng hiểu với nhau. We all see it together. Okay? Well. Okay, thank you. Let's stand up, do the transference for the 49 days here, and then we can wrap it up today. Thank you.